xem bắn pháo hoa ha. Năm nay bắn pháo hoa. Chưa. Ở bên đó bắn hoa đó rồi đó. Ủa, 2 4 có lại gì vậy? Cầu Tô Châu. Ở bên Tô Châu là chuẩn bị nha. Thầy với river nè ha, hotel chuẩn bị bắn cái bom rất là đông vui luôn. Coi rồi xong á, coi bên cái Facebook. Bắt đầu giờ mới có lệnh đó. Nói là nó có lệnh thôi.